Hello, xin chào các bạn. Hôm nay Phương sẽ làm clip hướng dẫn cho các bạn cách chạy lại chương trình cho điện thoại iPhone 2G. Đây là một cái clip mà Phương đã nợ các bạn trong khoảng một thời gian rất là lâu rồi. Hôm nay rảnh Phương sẽ làm cái clip này hướng dẫn cho các bạn ha. Thì đầu tiên các bạn chuẩn bị giùm Phương một số thứ. Cái thứ nhất các bạn phải chuẩn bị cho Phương một cái máy tính, một laptop hay máy tính để bàn gì cũng được các bạn. Yêu cầu là phải có mạng nha, kết nối mạng internet á. Kế đến các bạn phải chuẩn bị cho Phương cổng cáp. Cổng cáp USB phù hợp cho từng loại cái model iPhone mà các bạn chạy. Hôm nay Phương sẽ chạy cái điện thoại iPhone 2G ha. Phương sẽ dùng cáp USB, một đầu USB và một đầu là 24 pin. Rồi, rất là đơn giản. Kế đến trên máy tính các bạn phải chuẩn bị cho Phương hai thứ. Cái thứ thứ nhất là các bạn phải cài giùm Phương cái chương trình phần mềm iTunes của hãng Apple luôn. Vì sao các bạn phải cài cái chương trình này? Khi các bạn cài cái chương trình iTunes này vào máy vi tính rồi thì nó đồng thời nó sẽ có chứa luôn cái bộ driver giúp cho máy vi tính của các bạn nhận ra thiết bị điện thoại iPhone. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, mình sẽ chạy chương trình bằng mình chạy chương trình cho điện thoại iPhone này bằng cái chương trình iTunes đó luôn các bạn. Đó là hai thứ ha. Và cái còn lại, cái yêu cầu còn lại đó là các bạn phải tải về cho mình cái file dùng để chạy chương trình, hay còn có tên gọi chuyên ngành nữa là tải cái phim quay về. Các bạn chạy cho cái iPhone nào thì tải cái phim quay phần mềm đúng của cái iPhone đó về ha. Rồi, bây giờ Phương sẽ bắt đầu quay lại màn hình laptop để cho các bạn cùng xem để dễ hiểu ha. Bây giờ Phương đã quay lại màn hình laptop rồi ha. Các bạn cùng theo dõi nha. Đầu tiên mình vào trình duyệt Chrome nè. Đây là cái trang web mà cái trang web của Apple nè, vào để tải giùm Phương cái chương trình iTunes nè ha. Các bạn xài Win 32 bit hay 64 bit thì download đúng cái iTunes cho nó phù hợp với cái bản Windows của mình nha. Rồi. Đó, đây nè, các bạn chỉ cần nhấp vào là nó download thôi. Bây giờ Phương thử cho các bạn nè. Đó, nhấp chữ download. Rồi bấm chữ Start thôi ha. Còn nếu các bạn không dùng cái hỗ trợ download thì tự động nó sẽ tải về ở dưới trình duyệt ha. Ở đây Phương tắt đi. Rồi. Sau khi Phương tải về thì nó sẽ là như vậy, cái icon của nó sẽ như vậy, nằm trên laptop này các bạn. Các bạn chỉ việc double click vào để cài chương trình này vô máy vi tính ha, rất là đơn giản. Rồi, cái kế tiếp các bạn vào giùm Phương một cái trang web nữa có tên là ibsw.me. Thì cái trang web này là cái gì? Cái trang web này là nơi các bạn tải cái file chạy lại chương trình hay là tải cái phim quay đúng cho cái điện thoại của các bạn. Các bạn nhìn ở phía bên trái giùm Phương, nó có cái hàng là Choice a Product, có nghĩa là chọn cái sản phẩm. Mình chạy iPhone, nhấp vào iPhone. Mình chạy iPhone 2G, mình kéo xuống mình chọn iPhone 2G. Đó. Rồi, ở đây nó hiện ra hàng loạt file chạy chương trình, hàng loạt file chương trình, file phim quay của cái điện thoại iPhone 2G luôn. Vậy thì mình download cái nào? Thì đối với iPhone các bạn sẽ luôn luôn download cái bản mới nhất giùm Phương ha. Có nghĩa là cái bản mới nhất của 2G, có nghĩa là có version là 3.1.3. Tại vì nguyên tắc chạy chương trình cho iPhone đó, một là chạy bằng, hai là chạy cao hơn ha. Đó. Ví dụ như giờ cái máy của Phương, cái phần mềm đang trong máy này nó có version là 313, mà bây giờ 313 đó là cao nhất rồi, thì bây giờ Phương sẽ download 1313 lại, Phương chạy bằng lại ha. Còn nếu mà trong đây nó là 1 chấm hay là 2 chấm gì đó thì các bạn cứ quất cái bản cao nhất vô cho Phương, rất là đơn giản ha. Rồi các bạn nhấp vào ở cái hàng cuối cùng, nhấp vào. Rồi các bạn thấy chữ download được không? Nhấp vào luôn. Rồi bấm chữ Start download thôi ha. Ở đây Phương nó tải về sẵn rồi. Nó sẽ Phương cho nó nằm kế bên cái chương trình iTunes hồi nãy luôn. Đó các bạn thấy không? Đây là một cái file phim quay dùng để chạy lại chương trình cho điện thoại iPhone. Nó sẽ có cái đuôi chấm là IBSW, có nghĩa là iPhone Software á các bạn. iPhone Software á, viết tắt cho cái chữ đó đó. Đó. Đơn giản mà ha. Các bạn chuẩn bị cho Phương hai thứ này. Xong xuôi. Rồi, sau khi các bạn tải về rồi, cài chương trình iTunes rồi, bây giờ các bạn mở chương trình iTunes lên giùm Phương. Phương kéo lên đây. Đó. Đây là một cái giao diện bình thường tổng quan của cái phần mềm iTunes này ha các bạn. Rồi. Bây giờ Phương sẽ kết nối điện thoại với máy vi tính. Rồi. Điện thoại của Phương đang bình thường luôn ha. Bây giờ Phương sẽ kết nối.
kết nối để xem cái chương trình iTunes nó nhận cái điện thoại iPhone nó như thế nào. Đây, Phương bấm. Đó các bạn thấy không? Sau khi cái điện thoại iPhone kết nối với cái iTunes của Phương thì nó bấm vào ngay chỗ nãy, ngay nè, Phương thấy lại ha. Nãy ngay đây nó có cái hình điện thoại này các bạn, đó ngay chỗ chuột màu vàng nè, các bạn nhấp vào thì nó hiện ra thông tin cái điện thoại của mình ha, rất là đơn giản. Rồi, bây giờ chiếc điện thoại này nó đang bình thường, nó đang hoạt động bình thường, nhưng mà bây giờ các bạn em yêu khoa học, các bạn muốn chạy lại chương trình cho nó, các bạn tò mò mà muốn chạy lại chương trình cho nó thì rất là đơn giản. Khi mà nó hiện ra cái bảng như vậy rồi, một bên có cái chữ, các bạn nhìn ở hàng đầu tiên ha, nó có cái chữ là Check for Update, có nghĩa là kiểm tra bản cập nhật. Còn ở cái hàng ở kế bên có cái chữ là Restore iPhone, có nghĩa là chạy chương trình lại cho iPhone. Thì bây giờ mình chạy chương trình lại. Các bạn trên máy Windows, các bạn nhấn phím Shift giùm Phương, và sau nhấn phím Shift trước rồi các bạn nhấp vào cái chữ Restore iPhone, và các bạn chọn cái file phim quay hồi nãy các bạn download về á, đó, và các bạn bấm chữ Open để cho nó chạy lại chương trình. Đó, bây giờ các bạn thấy ở trên màn hình iTunes ha, nó đang tiến hành nó chạy chương trình lại cho chiếc điện thoại iPhone 2G của Phương. Và các bạn theo dõi nè, nó tự đưa vào chế độ Recovery Boot nè, để nó tiến hành nó chạy phần mềm nè, thấy không? Để cho các bạn coi luôn cái quá trình mà điện thoại nó thay đổi như thế nào ha. Bắt đầu nó sẽ hiện ra cái thanh để nó chạy nè. Đó, bắt đầu nó hiện ra cái thanh để bắt đầu nó chạy nè các bạn ha. Rồi các bạn nhìn ở trên màn hình laptop luôn ha, ngay chỗ cái hàng này nè, đó, Waiting for iPhone nè ha. Đó. Để Phương nói thêm, khi các bạn chạy trên máy Windows á, thì các bạn nhấn phím Shift rồi bấm cái nút Restore iPhone để chọn file, chọn cái phim quay để các bạn để nó nạp vô điện thoại. Còn trên máy tính MacBook á, thì các bạn bấm dùm Phương cái phím Option. Các bạn bấm phím Option xong rồi nhấn cái nút Restore iPhone thì các bạn cũng tiến hành chọn file luôn, rồi nó sẽ tiến hành nó chạy lại chương trình cho các bạn bình thường nè các bạn. Đó, Phương cho các bạn coi nó đang nạp vô nè ha. Trên điện thoại là đang có dấu hiệu nạp vô, còn trên màn hình laptop thì nó đang có ghi cái dòng chữ là Restore String iPhone Software. Đây là Phương muốn nhắc lại một lần nữa, đây là chế độ chạy lại chương trình phần mềm cho điện thoại iPhone ở cái chế độ bình thường, nghĩa là điện thoại các bạn bình thường á. Đây các bạn coi nè ha. Đó. Rồi các bạn, đó là cái phần mà khi điện thoại của các bạn nó bình thường. Còn bây giờ khi nó bất bình thường nè, thì ở trong cái điện thoại iPhone á, nó có 3 chế độ. Cái chế độ hồi nãy Phương hướng dẫn các bạn chạy là normal, nghĩa là cái điện thoại bạn bình thường, kết nối rồi các bạn chạy thôi. Hai phần còn lại là như vậy nè các bạn. Chế độ còn lại sẽ là chế độ Recovery Mode, và thêm chế độ nữa là chế độ DFO Mode. Chế độ Recovery Mode là chế độ phục hồi, chế độ DFO Mode là dùng để chế độ chuyên sâu, dùng để chạy lại phần mềm cho điện thoại iPhone ha. Thì Phương sẽ chỉ cho các bạn cách bấm vào từng phần, cũng như cái dấu hiệu để các bạn biết là điện thoại của các bạn nó đang nằm ở cái chế độ nào. Phương có soạn sẵn đây, Phương mở lên cho các bạn cùng xem ha. Đó, các bạn thấy không? Phương có ghi rõ ha, cách vào chế độ Recovery iPhone 2G, rồi cách vào chế độ DFU. DFU là viết tắt cho chữ Device Film Quay Update nha các bạn. iPhone 2G luôn. Bây giờ Phương sẽ bấm vào cái chế độ Recovery của chiếc điện thoại iPhone 2G, sau đó tiến hành chạy phần mềm cho các bạn dễ hiểu. Máy tắt nguồn ha các bạn. Mở chương trình iTunes lên, kết nối cáp. Rồi để vào chế độ Recovery của iPhone 2G thì các bạn bấm dùm Phương phím Home. Trong lúc bấm phím Home thì các bạn ghim cáp vào, giữ nguyên
giữ nguyên luôn nha, cho tới khi nào hiện lên cáp dĩa. Rồi hiện lên cáp dĩa, buông tay ra và các bạn nhìn lên trên màn hình ha. Đó, các bạn nhìn trên màn hình nè, chương trình iTunes nó đã nhận ra cái thiết bị này ha, nhận ra cái điện thoại iPhone 2G của Phương. Bây giờ Phương bấm nút Ship, bấm chữ Restore iPhone, rồi các bạn chọn cái phim quay hồi nãy, rồi bấm chữ Open để cho nó tiến hành nó chạy lại chương trình giùm Phương ha. Quá là đơn giản. Chế độ Recovery Mode. Giờ Phương rút cáp ra. Recovery Mode thì quá là đơn giản rồi. Thì các bạn nhìn thấy nó treo cáp dĩa là các bạn nhìn biết liền. Còn cái chế độ mà DFU Mode á, cái chế độ DFU Mode trên iPhone đó các bạn là cái chế độ mà khó nhận biết nhất. Tại vì sao? Trên màn hình nó tối đen như mực. Cách nhận biết, phải có duy nhất một cái cách nhận biết thôi, đó là các bạn kết nối cáp với điện thoại, với máy tính, và các bạn mở chương trình iTunes lên coi iTunes nó có nhận ra cái thiết bị này không, là mới biết nó có nằm ở chế độ DFU không ha các bạn. Đó. Bây giờ Phương sẽ bấm vào chế độ DFU để cho các bạn thấy khi mà máy nó vào DFU rồi nó sẽ như thế nào. Rồi Phương có ghi chi tiết ở đây nè ha các bạn. Vào DFU, mở iTunes, ghim cáp kết nối với iPhone, bấm cùng lúc hai nút Power và Home tầm 10 giây. Khi màn hình tối đen rồi mới buông nút Power ra. Bây giờ Phương bấm thử cho các bạn xem nè. Bây giờ máy nó đang bình thường ha. Giờ Phương bấm vào chế độ DFU nè các bạn. Bấm vào DFU nè, bấm hai nút cùng lúc nè. Khi màn hình tối đen rồi buông phím Power ra, giữ lại phím Home. Giữ lại phím Home cho tới khi nào trên chương trình iTunes nhận ra thiết bị thì buông phím Home ra. Rồi, các bạn thấy không? Đó, trên màn hình laptop nè, iTunes đã nhận ra điện thoại iPhone nè các bạn. Nhưng mà màn hình của trên cái điện thoại, màn hình của điện thoại iPhone 2G này các bạn thấy không? Tối đen, không thấy gì hết. Đó, đây là chế độ DFU, Device Film Quay Update, nghĩa là chế độ sâu vào bên trong để chạy chương trình. Thì thường những mà các bạn chạy lại chương trình cho điện thoại iPhone để sửa một cái lỗi nào đó thì tốt nhất các bạn vào DFU ha, xong chạy chương trình lại là tốt nhất. Bây giờ Phương sẽ tiến hành chạy luôn cho các bạn dễ hiểu ha. Bấm nút Shift, chọn Restore iPhone, rồi chọn cái phim quay hồi nãy. Các bạn lưu ý giùm Phương là chạy trên MacBook thì các bạn thay vì bấm nút Shift thì các bạn bấm phím Option ha, rồi bấm nút Restore iPhone rồi chọn file chạy thôi. Các bạn xem nè, chế độ DFU nè. Đó. Đó. Rất là đơn giản các bạn. Quan trọng là các bạn cầm cái điện thoại trên tay, các bạn tự biết là cái điện thoại của các bạn nên vào chế độ nào để chạy. Mục đích bấm vào từng chế độ là giúp cho chương trình iTunes nó nhận ra cái thiết bị điện thoại của các bạn thôi. Từ đó các bạn Shift rồi bấm nút Restore iPhone, chọn file chạy xong ha. Tại vì Phương phải chỉ cho các bạn 3 bước cả 3 chế độ, đỡ khi các bạn cầm trên tay điện thoại của các bạn nó bị một cái lỗi nào tương ứng đang nằm ở chế độ đó thì tự các bạn biết sẽ cái cách thức để xử lý nó như thế nào. Đó các bạn, bây giờ nó đang tiến hành chạy chương trình lại bình thường ha. Bây giờ mình sẽ chờ cho nó chạy lên bình thường ha. Rồi các bạn, như các bạn thấy ở trên chương trình iTunes ha, nó báo đã chạy thành công rồi. Và Phương mở điện thoại cho các bạn coi. Sau khi nó chạy chương trình xong thì các bạn sẽ để ý ha, nó lên táo và nó sẽ reboot lại ha. Nó sẽ reboot lại vậy. Nó sẽ có một cái thanh hiện ở đây và nó chạy lại xong nó reboot lại, các bạn coi nè. Nó sẽ chạy rất là nhanh. Đó. Đó, nó sẽ reboot lại và bắt đầu nó khởi động vào bên trong.
Đó. Rồi, đối với những cái dòng điện thoại đời cũ, dòng điện thoại iPhone đời cũ các bạn, 2G, 3G, 4G gì đó, thì sau khi các bạn chạy chương trình rồi các bạn phải bỏ sim vào, kết nối với iTunes để nó ATI. Sau khi nó ATI rồi nó mới vào được bên trong ha các bạn. Còn không ATI thì nó hiện ra vậy thôi. Đó. Khi mà các bạn em yêu khoa học mà các bạn chạy lên đường vậy là nó máy vẫn còn sống. Chúc mừng các bạn. Rồi, bây giờ Phương sẽ tiến hành quá trình ATI ha. Ở trên màn hình máy tính Phương sẽ tắt cái bảng này đi. Rồi, giờ Phương sẽ lấy sim ra. Bỏ sim vào ATI thôi. Rồi, sau khi bỏ sim vào, ghim cáp ha các bạn, máy vẫn để chương trình iTunes nha. Rồi, giờ Phương cho các bạn coi nè. Các bạn vừa coi màn hình nhỏ này và vừa coi màn hình lớn luôn ha. Đó, trên chương trình iTunes bắt đầu nó chạy đó, thấy không? Đang thực hiện quá trình ATI đó. Đó, thấy không? Nó báo gì đó các bạn, Success your iPhone has been unlocked. Đó. Mình bấm chữ continue ha. Còn trên điện thoại các bạn sẽ coi nè, có gì thay đổi. Các bạn xem trên điện thoại coi có gì thay đổi. Các bạn thấy gì không? Waiting for activate. Chờ em chút xíu trong quá trình ATI. Rồi bây giờ Phương lướt qua. Rồi các bạn thấy gì không? Máy đã vô được menu bình thường. Và trên màn hình laptop thì các bạn xem nào, welcome your new iPhone, bấm chữ continue tiếp, bấm chữ get start. Đó, đây là quá trình mà chạy chương trình cho một chiếc điện thoại iPhone 2G đó nha các bạn. Rồi, clip tới đây là hết ha. Hy vọng qua cái nội dung của cái clip này các bạn sẽ có được một số kiến thức cơ bản, em yêu khoa học về cái mảng phần mềm điện thoại. Thì sau cái clip này Phương hy vọng các bạn sẽ nắm được cái quá trình chạy lại phần mềm cho một chiếc điện thoại iPhone hay là restore lại chiếc điện thoại iPhone ha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip lần tới.